một bí mật trò chơi ánh sáng đúng nghĩa. Chi tiết tại tất cả các vùng sẽ là tối ưu. Mọi khoảnh khắc, mọi thời điểm đều đáng giá. Ảnh nguyên bản từ trong máy là ảnh của nhà sản xuất, đẹp mỹ mãn. Yeah. Quay. 3, 2, 1 and action. Xin chào các bạn. Hôm trước mình đã hướng dẫn cách chụp và xử lý hậu kỳ time lapse bình minh vào hoàng hôn và mình đã nhận được rất nhiều phản hồi tích cực từ các bạn. Các bạn nếu mong muốn mình sẽ chia sẻ thêm nhiều kinh nghiệm về chụp ảnh thì hôm nay mình sẽ chia sẻ với các bạn một bí mật. Mình sẽ chia sẻ với các bạn một kỹ thuật mà hầu hết người chụp ảnh ở Việt Nam chưa tiếp cận được. Đó là bí mật đằng sau những tấm ảnh của mình. Làm sao để chi tiết vùng tối, vùng sáng đều trọn vẹn để có một tấm ảnh hoàn hảo. Digital blending, time blending, light painting, luminosity mask là những từ dùng để mô tả kỹ thuật này. Cho dù các bạn chụp bằng điện thoại, mirrorless, DSLR hay flycam hoặc bất kỳ thiết bị ghi hình nào khác thì workshop này là dành cho bạn. Công nhận chiếc lens Kazai xoay focus đã ghê nha. Cái vòng focus quá mướt luôn. Đúng là chất Đức. Yeah. Nãy giờ chắc các bạn cũng thắc mắc là cái slider với máy ảnh dùng để làm gì phải không? Thực ra để cho vui thôi à. Mình thì mình thích cái gì nó mượt mà, nó trơn tru lắm. Nhưng cảm giác xoay focus đó, nó đã tay lắm. Nhiều khi không đi chụp thì lấy máy ra ngồi xoay focus và lau chùi để bảo quản. Nó như một cái thú vui vậy đó. Ok, tiếp. Sau khi chụp time lapse và xử lý hậu kỳ, chỉnh ramping và render xong thì mình sẽ có một shot time lapse bình minh hoàng hôn hoàn chỉnh. Vậy những file raw còn lại dùng để làm gì? Bỏ vào thùng rác, xóa đi. Không, đấy là cả một kho báu đó. Tại vì khi chụp time lapse thì đồng nghĩa với việc mình sẽ có nhiều thời điểm khác nhau ở cùng một góc chụp. Cùng một góc chụp đó mình sẽ có cảnh nắng, giờ vàng, giờ xanh, trời tối lên đèn, tất cả mọi thứ. Và khi mình chồng tất cả các thời điểm lên với nhau thì mình sẽ có một tấm ảnh đẹp mỹ mãn. Và khi mình chồng tất cả các thời điểm lên với nhau thì chi tiết tại tất cả các vùng sẽ là tối ưu. Từ đó mình sẽ có một tấm ảnh hoàn hảo. Kỹ thuật này còn được gọi là time blending. Mình vẫn hay gọi là husband photography, tức là chụp chồng nhiều layer, nhiều thời điểm lên với nhau để có một tấm ảnh tốt nhất. Mình vừa phát hiện thêm một tính năng của bộ slider và máy ảnh này dùng để truyền cảnh. Nó cũng giống như là dạng ảnh siêu thực tức là những thứ mà mắt thường mình không thể thấy được. Thì chắc hẳn là sẽ có những người nghĩ đây là ảnh ghép, không thật. Mình thì không nghĩ như vậy. Ảnh nguyên bản từ trong máy là ảnh của nhà sản xuất. Đây mới chính là tấm ảnh mình muốn cho mọi người xem. Thì mọi người cứ xem đây như là một kỹ thuật thôi. Mình cũng chỉ muốn làm phong phú thêm kiến thức và kinh nghiệm chụp ảnh cho mọi người. Còn chuyện có dùng hay không, dùng như thế nào và dùng để làm gì thì tùy mọi người quyết định. Ok, tới công chuyện thôi. Chào mừng các bạn đến với workshop của mình và chúng ta sẽ bắt đầu phần hậu kỳ. Đây là những file raw gồm nhiều thời điểm khác nhau và các bạn có thể tham khảo các thông số mà mình đã điều chỉnh và mình sẽ mở trong Photoshop. Ok, các bạn có thể thấy gồm những thời điểm lúc trời nắng, giờ vàng, giờ xanh, đó, cho tới lúc trời tối và đèn lên. Thì mình sẽ dùng tất cả những ảnh này để chồng thành một ảnh đầy đủ chi tiết. Ok, nếu vì một lý do nào đó mà ảnh của các bạn bị xê dịch hoặc là bị lệch nhau thì các bạn có thể lựa chọn hết và vào Edit, rồi Auto Align Layer và để chỉnh lại cho nó ngay ngắn lại. Tại vì mình chụp time lapse đặt máy cố định cho nên tất cả các ảnh cùng một góc, cho nên mình sẽ bỏ qua bước này. Ok, chúng ta sẽ bắt đầu với ảnh đầu tiên. Mình sẽ chọn tấm có bầu trời đẹp nhất và mình thích. Đây sẽ là cái tấm cơ bản và mình sẽ chồng những tấm khác lên tấm này. Ok, mình kéo tấm này xuống dưới cuối cùng. Ok, mình sẽ tạm đặt tên là base đi, như là file cơ bản. Đó. Và tiếp theo mình sẽ lấy cái tấm lúc mà trời tối hẳn đó. Các bạn để ý tòa nhà chỗ ủy ban này, nó lên đèn hết này. Mình sẽ chồng bằng cách vào Blend Lighten. Và các bạn thấy kết quả rất là kỳ diệu phải không nào? Đó, toàn bộ những vùng tối đã được phủ sáng lên bằng đèn. Thì chế độ Blend Lighten này thì nó chỉ giữ lại chi tiết của vùng sáng thôi. Những chi tiết vùng tối thì nó sẽ không ăn vào cái layer bên dưới. Tại vì đây là trời tối mà, cho nên chỉ chỗ nào mà có đèn thì nó mới giữ lại chi tiết thôi. Còn là những bầu trời tối nó sẽ không ảnh hưởng gì tới cái layer ở dưới cả. Các bạn yên tâm. Nếu các bạn muốn xóa bất kỳ một chi tiết nào trong cái layer này đó, giả sử như ở đây thì mình thấy cái khu vực đèn ở chính giữa này nó hơi bị cháy thì mình sẽ tạo mask. Đây, nhấn những Ctrl Y đi để đó
Bây giờ mình sẽ xóa bớt những cái vùng mình không mong muốn đi bằng cách nhấn brush. Ok, và bắt đầu xóa đi. Đó, mình coi như xóa bớt đi để opacity 50% thôi. Và các bạn nhớ là phần harness á, để tất cả về zero nha, cho nó mịn nhé. Nó sẽ có độ mịn hơn, độ chuyển nó sẽ mượt hơn. Ok. Đó, vậy là mình đã xóa bớt cái phần bị cháy ở giữa khung hình đi rồi. Ok. Và tiếp theo có một số vùng khác nó cũng hơi cháy, ví dụ như chỗ đèn này này, nó cũng hơi bị cháy đó, mình cũng xóa bớt đi. Mình chỉ giữ lại cái phần có đủ chi tiết thôi, phần nào bị cháy là mình sẽ xóa bớt đi. Không phải chỗ nào mình cũng lấy nha. Đấy. Ok, như ví dụ như chữ bảng nail này nó cháy quá này, mình xóa bớt đi. Rồi, mình qua layer kế tiếp, bật lên. Và chuyển qua mode là lighten. Đó, mà mình xem. Cứ bật tắt này để xem chi tiết nào mình nên giữ lại. Ok, các bạn thấy ở các tòa nhà đó thì có những cái ánh sáng đèn từ các ô cửa đó. Mình tạo mask bằng cách là giữ option trên Mac hoặc là on trên Windows. Và nhấn vào tạo mask. Đó. Các bạn có thể bật tắt mask bằng cách đè shift và nhấn click vào mask. Ok, bây giờ mình thấy trên các ô cửa có những cái đèn sáng đó, mình sẽ brush màu trắng nha, để tô nó vào, để cho nó có thêm đèn tại các ô cửa này. Đấy. Cứ tiếp tục tô vào. Đó, những chi tiết đó, mình chỉ giữ lại vùng sáng của layer này thôi, tại vì đây là blending mode là lighten mà. Đó, mình cứ bật tắt để mình quan sát xem là đó, cứ giữ đè shift nha, rồi cứ bật tắt để xem chi tiết nào muốn cho vào ảnh đó, thì mình sẽ dùng brush màu trắng để tô nó vào. Như con đường này, nó có thêm vệt xe cho cảm giác ảnh nó sống động hơn. Một chút ở tòa nhà. Đó, các bạn cứ bật tắt đi để xem trước và sau đây nó có sự thay đổi gì không. Này rồi, ok. Được rồi, qua layer kế tiếp là thời điểm sớm hơn. Thì lúc đó thì cái chỗ đồng hồ này nó cũng đỡ bị cháy hơn này. Nên mình có thể tạo mask và tô nó vào. Cái này mình cứ để chế độ blend là normal thôi. Ok, mình tạo brush màu trắng. Đó, để giữ chi tiết cho đồng hồ. Để xem mình có giữ thêm được chi tiết nào nữa không. Ok, không thì mình qua layer kế tiếp đi. Là thời điểm trời sáng hơn. Ok, tiếp tục là để lighten. Và để option trên Mac hoặc là on trên Windows. Đó, chúng ta coi các đó, nó có những cái ánh sáng ở những ô cửa đó, mình có thể tô vào. Ok. Chung là nhiều chi tiết lắm. Một cái ảnh phong cảnh mà cityscape như vậy thì rất nhiều chi tiết, ánh sáng nó ở khắp nơi. Cho nên cái này nó cần một cái sự tỉ mẩn, từ chăm chút cũng ghê gớm lắm. Ok, thời điểm sớm hơn. Đó, thì các bạn để ý những cái shop này này, thời điểm sớm hơn thì nó chưa có cháy. Với lại những cái cầu chỗ đèn này, đường đèn này. Đó, thì mình sẽ dùng layer này để tô vào, để mình cứu vùng cháy. Thì để cứu cháy thì mình sẽ để chế độ blend chuyển sang là darken nha, thay vì lighten. Đó, những chi tiết nào mà nó tối hơn so với cái phần layer bên dưới đó, nó sẽ được giữ lại. Ok, tiếp tục tương tự mình blend vào. Mình sẽ dùng brush màu trắng. Đó, để tô vào. Thì sẽ giữ lại những cái phần nào tối của layer này thôi, tối hơn so với những layer bên dưới nha. Đó thì nó mục đích của cái chế độ blend darken là vậy. Mình cứ tiếp tục tô vào. Đó. Cái này coi như mình cứu cháy đó, cứu như chi tiết bị cháy do đèn nó bị quá sáng. Đấy. Ví dụ như cái shop này đang bị cháy này, mình sẽ tô vào. Đồng hồ nữa, chỗ vương miện đó, vương miện cũng đang bị cháy, mình cũng tô vào. Ok, là bật tắt. Ok. Ví dụ như mấy cái cột đèn này nó cũng bị cháy đó, mình cũng tô vào. Mình để brush to, xong rồi brush nhỏ đó, vậy nó sẽ mịn hơn, cái độ chuyển từ trong ra ngoài nó sẽ mượt hơn. Ok, cái to trước rồi nhỏ sau. Đó, rồi to trước, nhỏ sau, giảm size lại. Cho nhỏ như vậy thì nó tạo cái bước chuyển nó sẽ mượt hơn. Tương tự.
Ok, tiếp theo dọc con đường này có nhiều chi tiết bị cháy đó, mình cũng làm tuần tự như vậy. Cái brush nó to trước, nhỏ sau. Đó, cho độ chuyển nó được mượt mà nhất có thể. Ok. Ok. Đó, bật tắt đó, trước và sau. Mình thấy cái sự thay đổi nó cũng rõ ràng. Ok đó. Và thêm đây nữa, dưới đây cũng hơi bị cháy này. Chung là cũng tùy mắt các bạn thôi. Các bạn thấy chỗ nào mà nó bị cháy quá thì mình sẽ cứu bằng cách này cho nó bớt cháy đi. Ok. Ok, vậy là mình cũng cứu được rất nhiều chi tiết rồi. Tiếp theo, tới layer ở thời điểm sớm hơn. Đó. Lúc này thì các bạn để ý cái shop thời trang thì nó mới lên đèn, nó mới vừa chớm lên đèn cho nên chi tiết nó còn tốt. Mình sẽ tiếp tục tạo mask. Đó, để đưa nó vào để cứu cháy. Ok, brush to một chút, 30% nha. Rồi, lần thứ hai thì sẽ nhỏ hơn để cho nó mịn. Chỗ Chanel. Ok. Chỗ này thì mình sẽ để lại như cũ đi cho nó sáng lên một chút, nhìn nó hay hơn. Ok. Đấy, cứ bật tắt này, các bạn cứ bật tắt để biết xem nên tô vào chỗ nào. Ok, cũng ổn rồi. Ok. Rồi, mình tiếp tục qua layer tiếp theo. Cái này mới hấp dẫn này. Đây là thời điểm trời còn tí nắng. Đó, bây giờ các bạn thấy ven trên những cái nóc nhà không? Đó, những cái mái nhà ở hiện tại thì nó đang hơi bị lạnh á, màu nó tối tối á. Mình sẽ làm cho nó ấm hơn, nhìn cho nó thu hút hơn. Tại vì mắt mình thường sẽ bị hấp dẫn bởi những cái gì sáng và nó ấm á, nhìn nó sẽ nịnh mắt hơn. Thì cái này sẽ hơi đặc biệt một chút là mình sẽ trước mắt là mình sẽ duplicate cái layer đó, Ctrl J để mình nhân bản cái layer lên. Ok, và cái ở dưới mình sẽ chọn mode là lighten để opacity 30% thôi. Và cái ở trên đó, cái ở trên đó thì mình sẽ để opacity để mode là soft light 30%. 30% thôi đó. Là để mục đích tạo cho cái độ mịn đó. Tại vì hai layer này thoạt nhìn thì cũng không liên quan đến nhau cả, cũng không biết, cũng khó mà blend được với nhau đó. Thì đây là cách để mình tạo cái độ chuyển nó mịn màng. Các bạn thấy cái mái nhà này nhìn nó ấm hơn nhiều chưa? Ok, chúng ta sẽ tạo mask cho cái nhóm layer này. Đó, bật tắt để thấy nó. Mình sẽ tập trung vào những cái vị trí nhà thôi. Opacity là 50% đi, mạnh một chút. Đó, mình sẽ brush mạnh một chút đó, cái mái nhà này. Đó, mình brush vào đấy, các bạn thấy nó ấm hơn không? Nhìn nó sẽ khớp với cái loại ánh sáng xung quanh hơn. Bên trái cũng vậy đó, cái mái nhà là cái vùng lạnh nhá. Đó, cảm giác màu nó lạnh rồi mình ấm hơn. Cái này nó giống như công việc của một người thợ kim hoàn đó, nó cứ tỉ mẩn chăm chút từng ly từng tí một vậy đó. Nhưng các bạn càng chăm chút thì cái ảnh nó sẽ càng chi tiết hơn và nó sẽ chất lượng hơn thôi. Các bạn nhìn cái nhà này. Đấy, thấy nó có vẻ nó có ven, nó có khối hơn phải không? Rồi mình sẽ brush vào. Nhẹ nhàng thôi, cứ từ từ, chấm từng cái đó. Đừng có làm gắt quá đó, cứ làm chậm thôi, từ từ. Cái này không có gấp được. Đó, những cái mái nhà đó nó sẽ có một tí vệt nắng. Nhẹ thôi đó. Ok. Rồi qua bên đây, cũng tương tự như vậy. Đó, mình sẽ brush vào những cái vị trí nhà đó. Nó nhìn sẽ ấm áp, nhìn nó sẽ ấm hơn. Đó, mình cứ brush vào. Tiếp tục bên trái cũng vậy. Đó, brush vào. Cứ chăm chút, tỉ mỉ từng chút một đi. Chịu khó một chút. Ok. Đó. Khác biệt cũng đáng kể ha. Ngay cả con đường này, con đường chỗ phố đi bộ đó, mình cũng có thể brush vào, nhìn cho nó ấm hơn. Đó, đây là cái đường dẫn mà, đường dẫn. Ok. Ok, các bạn thấy khác biệt đáng kể chưa? Đó, nhìn cái hình nó có vẻ nó cân bằng hơn nhiều rồi. Đó, những vị trí nhà thì cứ những vị trí nhà là mình sẽ brush vào cho nó có khối hơn. Ok, cái layer cuối cùng.
thì cũng tương tự như vậy thôi, cũng tương tự như layer ở dưới thôi. Mình cũng sẽ nhân bản lên, và layer dưới mình chọn lighten 30%. Lần này tôi để 20 đi, nhẹ một chút tại vì ánh sáng này mạnh lắm. Và cái trên là soft light cũng 20% luôn, tại vì thời điểm này ánh sáng rất là mạnh. Mình giảm đi một chút rồi, ok. Cũng tương tự mình tạo mask và mình sẽ brush vào. Đây, cứ bật tắt này, các bạn sẽ thấy ánh sáng chỗ các tòa nhà không? Đó, cái ven nó còn mạnh hơn cái tấm hồi nãy nữa. Tại thời điểm này nắng mạnh mà. Đó, mình sẽ tiếp tục mình brush vào, cứ chậm chậm nhẹ nhẹ từ từ thôi, không có gấp gáp. Ok, đó, mình sẽ tạo những cái khối cho những tòa nhà, những cái mái nhà. Đó, cứ bật tắt đi để thấy kết quả. Ok, ở bên trái cũng vậy, nó nhìn nó sẽ ấm áp hơn nhiều. Đó. Nhìn nó ấm áp, nó sẽ cân bằng với cái phần đèn xung quanh hơn. Đó. Các bạn kỹ thì các bạn cứ chăm chút từng chút một, mình có gấp gáp. Đó. Cứ mỗi nơi mình chấm một cái, mà để ý là không để phạm vào bầu trời nha. Bầu trời này nó quá ổn rồi, mình rất thích cái bầu trời này. Mình sẽ hạn chế đụng chạm vào bầu trời nha. Ok, mình cứ brush vào cho nó thêm chi tiết. Đó, ok. Trước, sau, có và không có. Một sự khác biệt rất lớn. Ok. Đó. Cái này nó cần một sự tỉ mỉ, kiên nhẫn lắm. Một thường thì mình sẽ mất cả tiếng đồng hồ cho những cái việc như vậy cơ. Tùy mức độ của các bạn thôi. Các bạn muốn chăm chút thì cứ dành nhiều thời gian, những kết quả nó sẽ tương xứng thôi. Ok, bật tắt. Ok. Rồi mình sẽ nhóm tất cả các layer lại và tạo một cái folder mới. Đặt tên là husband đi, là chồng đó. Husband. Và mình bật tắt. Kết quả là khác biệt là quá lớn phải không? Bây giờ mình sẽ bật tắt từng layer một nha, từ dưới lên trên. Đó, các bạn thấy nó thay đổi từ từ không? Đó. Từng công đoạn một đó. Mình chăm chút từng chút một, từ tăng chi tiết vùng tối cho đến cứu chi tiết của vùng sáng để cứu cháy đó. Đó, mọi thứ nó đều rất là hài hòa. Đó. Tạo ra độ chuyển mịn màng, nhất là những layer mà có nắng đó, nó tạo lên cái ven, cái khối của tòa nhà đó, nhìn mọi thứ nó rất là cân bằng. Và thế là xong. Before, after, before, after. Xong. Kỹ thuật này đã làm thay đổi hoàn toàn cách mình chụp ảnh. Mọi khoảnh khắc, mọi thời điểm đều đáng giá, tại vì tất cả sẽ được tận dụng để tạo nên một tấm ảnh tuyệt vời. Kỹ thuật này giúp tạo ra sự khác biệt rất lớn, không chỉ là dynamic range tốt mà còn là độ chi tiết nữa. Tại vì chi tiết của từng vùng tốt thì chất lượng của cả tấm ảnh cũng sẽ tốt, và công sức và thời gian chúng ta bỏ ra để chụp là hoàn toàn xứng đáng. Thường thì khi chụp phong cảnh, mọi người sẽ hay nhắc tới khái niệm là High Dynamic Range, và thường sẽ chụp bracket, tức là mình chụp những tấm với độ chính xác khác nhau và để chồng để giữ được Dynamic Range tốt nhất. Chiếc máy ảnh có Dynamic Range lớn nhất mà mình từng chụp là Pentax 645Z Medium Format, khoảng 15 stop, tức là có thể chụp một phát ăn ngay mà không cần bracket. Tuy nhiên thì nó cũng không tạo ra thêm ánh sáng nào cả. Còn đối với kỹ thuật này ở đây, nó là một trò chơi ánh sáng đúng nghĩa. Chúng ta có thể chọn lọc những thời điểm đẹp nhất ở từng khu vực và tạo nên một tấm ảnh có độ chi tiết tốt nhất. Các bạn lưu ý khi chồng nhiều thời điểm lên với nhau thì sẽ có một sự khác biệt về white balance, tức là về nhiệt độ màu. Thì khi mà dùng công cụ brush thì các bạn nên để opacity là từ 30 đến 50% để cho độ chuyển được mượt mà, thì nó sẽ không bị gắt, nó sẽ dịu, nó sẽ tự nhiên hơn. Ok, mình sẽ tóm lược một tấm ảnh khác nha. Đây là góc huyền thoại từ Thủ Thiêm mà hầu như ai chụp phơi sáng ở Sài Gòn đều chụp cả. Đây layer đầu tiên mình trồng là layer đèn đó, có những thời điểm tối hơn đó, để mình có lấy được chi tiết đèn. Và tiếp theo là thời điểm lúc mà trời nắng đó, để mình lấy được cái khối, những cái ven của tòa nhà, những cái bóng in trên kiếng để tạo khối cho các tòa nhà. Và tiếp theo là layer darken tức là để cứu cháy đó, những chi tiết của những thời điểm mà nó bằng điện tử nó còn chưa cháy đó, mình trồng lên. Đó. Before, after. Và đặc biệt ở đây thì mình có tạo mask cho tòa nhà và bầu trời để tách biệt giữa phần tòa nhà và phần bầu trời đó. Thì các bạn có lưu ý điểm này. Các bạn có thể dùng công cụ là Magnetic Lasso Tool để tạo cái phần mask này.
Nếu như các bạn không chụp timelapse thì có thể canh những thời điểm quan trọng để chụp. Lúc trời nắng, giờ vàng, giờ xanh, trời tối lên đèn để chúng ta có đủ data để trồng. Và đặc biệt các bạn cần đặt máy cố định thì một chân máy tốt và một chỗ đặt máy ổn định là thiết yếu. Có đã không các bạn? Nếu đã nhắc tới Digital Blending thì không thể nào bỏ qua phần hấp dẫn nhất, chụp pháo hoa. Ok, tới công chuyện thôi. Chụp pháo hoa có lẽ là thử thách đối với bất kỳ ai, tại vì trong một năm thì chúng ta chỉ có khoảng 3 tới 4 cơ hội để chụp thôi. Mỗi lần 15 phút thì tổng cộng một năm thì mình chỉ có khoảng tầm 1 tiếng đồng hồ để được chụp pháo hoa. Cho nên cơ hội thực hành là không nhiều. Mình sẽ chụp một tấm để lấy cảnh đã thông số như các bạn thấy. ISO 200, f11 8 giây, rất là cơ bản để lấy cảnh. Và những layer còn lại mình sẽ chụp riêng để lấy pháo hoa thôi. Thì để mình mở cho các bạn xem. Đây, mình sẽ mở layer đầu tiên. Đây là cảnh pháo hoa mình đã blend và mình vẫn cho như thường lệ mình vẫn chọn mode là lighten, tức là chỉ giữ chi tiết của vùng sáng. Để mình bật riêng layer của pháo hoa lên cho các bạn coi. Tắt layer nền đi. Thì các bạn sẽ thấy thông số sẽ là thấp hơn nhiều, ISO 100, khẩu 11 và tốc độ là 2,5 giây. 2,5 giây để đảm bảo là pháo hoa sẽ không bị nhòe nhé. Tại vì nếu mà mình phơi quá lâu thì khả năng bị nhòe rất cao. Cho nên mình nghĩ từ 2 tới 2,5 giây là lý tưởng. Thì mình vẫn dùng chế độ blend là lighten để giữ lại chi tiết vùng sáng. Các bạn có thể xóa bớt phần khói đi, nhưng mà cũng nên giữ lại một chút đó, để nhìn cảm giác cho nó thật hơn. Cũng tuần tự như vậy, mình sẽ dùng duy nhất một mode là blend và lighten thôi cho tất cả các pháo hoa để mình giữ chi tiết vùng sáng, tức là vùng chỉ có pháo hoa thôi. Còn những vùng xung quanh thì hầu như nó sẽ tối hết, nó sẽ không bị ăn vào cái layer cảnh chính của chúng ta. Đó, thì cứ tuần tự như vậy thôi. Cuối cùng là mình sẽ có một tấm pháo hoa hoàn hảo. Đây là thông số của cảnh và pháo hoa để các bạn tham khảo. Xong. Và khi đã có trong tay nhiều thời điểm khác nhau của cùng một góc chụp thì các bạn có thể dễ dàng tạo ra những tấm ảnh time slide dạng như thế này, hoặc như thế này, và thậm chí như thế này nữa. Tha hồ sáng tạo. Kỹ thuật này còn có thể áp dụng cho chụp kiến trúc và nội thất. Tuy nhiên mình sẽ chia sẻ vào một dịp khác. Nếu các bạn có bất kỳ câu hỏi hay thắc mắc nào hoặc bất kỳ góp ý nào giúp mình làm tốt hơn thì vui lòng để lại bên dưới. Mình sẽ đọc tất cả các comment. Và bây giờ thì xách ba lô lên và đi chụp thôi.